Nhà ngày nào cũng đầy cá to thịt lớn. Nhưng cả nhà tôi chỉ được nhìn bà nội họ ăn thôi. Để được chia nhà, tôi chẳng ngần ngại đồng ý với yêu cầu vô lý của bà nội. Cưới cô vợ xấu mà em họ chẳng thèm. Ai ngờ cô vợ xấu lại là một ngôi sao may mắn. Ngày đầu tiên đã cho nhà tôi ăn bánh bao thịt. Bà nội độc ác còn sợ chúng tôi sang nhà bà xin ăn ké. Mẹ ơi, sao hôm nay làm cơm sớm thế? Bố với anh cả còn chưa về mà. Mẹ đã bảo Quý Niên đi gọi bố con về rồi. Tối nay nhà mình ăn khoai tây hầm thịt nhé. Nhưng không được để nhà chú hai sang ăn ké đâu. Nhà mình ăn sớm chút đi. Khoai tây hầm thịt thơm quá đi mất. Con mấy tháng rồi chưa ngửi thấy mùi thịt nữa. Nhưng mà mẹ ơi, mẹ chẳng bảo sẽ tìm vợ cho Quý Niên nữa sao? Tiền sính lễ nhà mình lấy đâu ra à? Con nghe người trong làng nói. Giờ mấy cô gái trẻ đòi cả tam chuyển nhất hưởng. Họ đúng là điên hết cả rồi. Cơm còn chẳng đủ ăn, mà còn đòi tam chuyển nhất hưởng. Trông chờ vào cháu đích tôn của mẹ. Em là đến vợ cũng chẳng cưới nổi. Chiều nay mẹ đã bảo mối họ Lã rồi. Bảo bà ấy giữ cho Quý Niên một cô vợ xinh xắn. Mấy ngày nữa chắc sẽ có tin vui thôi. Còn về sính lễ, chẳng phải có tư thần sao? Mẹ nhớ trước đông năm ngoái, nó bắt được kha khá trồn vàng. Bán được không ít tiền. Năm nay chắc cũng tương tự thôi. Mẹ đã tính kỹ rồi. Tam chuyển nhất hưởng thì nhà mình không mua nổi. Nhưng mua máy may với xe đạp thì chắc không khó. Thấy cũng tốn kha khá tiền đấy. Máy may 130 đồng. Xe đạp rẻ nhất cũng phải 120 đồng. Mà còn cần cả phiếu nữa. Rồi thêm tiền sính lễ. Linh tinh đủ thứ chắc cũng phải 500 đồng. Đúng là không ít tiền thật. Nhưng vì Quý Niên, nhà mình thắt lưng buộc bụng một chút là được. Tiếc là Thiến Thiến còn nhỏ quá. Nếu nó lớn hơn chút nữa, thì có thể gả nó đi. Nhà mình lấy tiền sính lễ cưới vợ cho Quý Niên. Chẳng cần thắt lưng buộc bụng nữa. Chẳng phải còn Bảo Niên sao? Đợi Thiên Thiến 19 tuổi, mẹ sẽ tìm nhà chồng cho nó. Đến lúc đó đòi một khoản kha khá. Tiền sính lễ vừa hay, dùng để cưới vợ cho Bảo Niên, bố ạ. Đúng là mẹ nghĩ chu đáo thật. Thẩm Huệ Phương có 2 con trai, một con trai thứ hai Diệp Bảo Niên năm nay 18 tuổi, hơn Diệp Thiến Thiến 2 tuổi thôi. Bà còn một cô con gái là Diệp Lâm Lâm, cùng tuổi với Diệp Thiến Thiến. Năm nay vừa 16 tuổi, con gái ruột thì bà không nỡ gả sớm. Nhưng lại nhắm đến cháu gái Diệp Thiến Thiến. Thấy chưa, lòng dạ chẳng tốt lành gì, nhưng tư thần sao chịu để bà ta tọa nguyện chứ? Bố ơi, bánh bao thịt ngon quá. Ước gì ngày nào cũng được ăn thế này. Con bé ngốc này, mấy cái bánh bao mà đã làm con vui thế rồi. Nếu sau này ngày nào cũng có thịt thì sao? Ngày nào cũng ăn thịt á? Bố đừng trêu con nữa. Nhà mình chỉ được chia chút lương thực ấy. Mấy hôm nữa chắc cơm cũng chẳng đủ ăn. Đây chỉ là tạm thời thôi, tin anh đi. Dạ, được ạ. À đúng rồi, Thiến Thiến này, dạo này nếu họ đến tìm em, đừng để ý đến họ nhé. Nhà đó chẳng phải người tốt lành gì đâu. Dạ, em biết rồi ạ. Thôi được rồi, hôm nay anh con cưới vợ mới. Phải vui lên chứ. Đừng nói mấy chuyện đó nữa. Tư thần, hai con quá nghỉ ngơi sớm đi nhé. Bọn mẹ dọn dẹp xong sẽ qua sau. Kiếp trước, sau khi anh cưới Nam Chi, chị kéo rèm trên cái giường sưởi. 6 người nhà chen chúc trên một giường. Nghĩ lại giờ vẫn thấy ngượng. Lần này Tư thần kiên quyết từ chối. Con với Nam Chi ở bên nhà tổ là được rồi. Giờ mới vào thu thôi. Đêm cũng chẳng lạnh lắm đâu. Ồ, Nam Chi, chịu thiệt cho em rồi. Mẹ ơi, không sao đâu ạ. Không có gì đâu Tư thần. Vậy lát nữa con qua giúp bà nội. Mang 2 cái chăn mừng qua đây nhé. Bị Triệu Tiểu Ngư nhắc thế, Diệp Viễn Sơn mới sực nhớ ra, con trai mình vừa cưới vợ, ngủ chung giường với họ đúng là bất tiện thật. Tư thần để Mục Nam Chi ở lại nhà tổ. Anh theo Triệu Tiểu Ngư về nhà ông ngoại lấy chăn. Vừa bước vào sân, Tư thần đã thấy căn nhà nhỏ nghiêng ngả của mình. Chưa kịp mừng thầm,
thì Diệp Quý Niên đã ra đón. Nhị bá, đã về rồi ạ. Ông bà gọi bà với anh Tư Thần vào nhà. Có chuyện muốn bàn với hai người ạ. Tư Thần, con vào đi nhé. Nhớ đấy, giờ con đã cưới vợ rồi, có gia đình riêng của mình. Dù không vì bản thân, cũng phải nghĩ nhiều cho gia đình nhỏ của con. Con hiểu rồi mẹ ạ. Mẹ giúp con lấy chăn nhé. Con sẽ xong nhanh thôi. Bố gọi con à? Hôm nay Tư Thần vừa cưới vợ, bố vốn ngại mở lời. Nhưng rốt cuộc là Tư Thần giành mất hôn sự của Quý Niên, để Quý Niên mất mặt trước cả đội sản xuất. Anh cả như nó phải bù đắp cho Quý Niên chút chứ. Ông ơi, ông đổi trắng thay đen giỏi thật đấy. Rõ ràng các người không muốn ép con nhận, giờ lại bảo con giành mất. Còn đòi bù đắp nữa. Không phải nhờ con, Quý Niên cưới được vợ sao? Dù không sinh thì cũng là người tử tế. Trừ Quý Niên thì sao, chuyện hôm nay ầm ĩ thế. Sau này chẳng bị người ta chê cười sao nổi. Cho Quý Niên thời gian lâu chút, mọi người sẽ quên chuyện này thôi. Hôm nay đã nhờ bà mối sen giúp một cô gái. Cô ấy xinh xắn nhất nhì luôn. Chỉ là nhà người ta đòi xính lễ với tam chuyển, bố với mẹ con bàn rồi. Tư Thần dạo này chắc bán được kha khá gia thú. Mọi người góp lại, lấy 500 đồng ra. Chuyện hôm nay coi như xong. Sau này Tư Thần với Quý Niên vẫn là anh em tốt. Diệp Viễn Sơn mặt không cảm xúc nhìn Tư Thần. Tư Thần, con thấy yêu cầu của ông thế nào? Con chỉ có 2 điều thôi. Thứ nhất, hôm nay là Diệp Quý Niên sống chết không chịu cưới Nam Chi. Chẳng ai ép buộc cậu ấy cả, nên con chẳng nợ gì Diệp Quý Niên. Chuyện này cả đội sản xuất đều làm chứng cho con được. Con không có lý do gì phải bù đắp cho cậu ấy. Thứ hai, con là người làm nghề này. Bắt trồn vàng, bán gia thú lại càng mang đầy xui xẻo. Nên tiền con kiếm được cũng mang xui theo. Mọi người đừng mượn tiền con. Con sợ lây xui xẻo sang mọi người mất. Lỡ mọi người gặp chuyện chẳng hay, con chẳng giải thích nổi đâu. Diệp Họ Đức hung dữ nhìn Tư Thần. Tư Thần, con nói thế nghe khó chịu quá đấy. Con là cháu đích tôn nhà họ Diệp. Chăm sóc em trai em gái là chuyện nên làm. Giờ mọi người đều khó khăn, con có cách kiếm tiền, càng nên giúp đỡ các em một tay, chứ không phải giữ khư khư cho mình, để các em khổ sở mà chẳng thèm quan tâm. Khoan đã ông ơi, ý ông là muốn con dẫn Quý Niên lên núi bắt trồn vàng cùng sao? Thật ra cũng không phải không được, chỉ là việc này hơi mệt chút, phải chạy khắp núi khắp rừng. Thằng nhóc danh này, đừng có giả ngốc ở đây nữa. Thằng bé này trước đây dễ lừa lắm mà. Chỉ cần mình thang này khó khăn, nó sẽ chẳng ngại ngần lên núi bắt trồn vàng. Có khi để bắt được nhiều hơn. Nó còn ngủ lại trên núi nữa. Sao hôm nay nó bỗng dưng đổi tính thế này? Ông ơi, mượn tiền thì con không có đâu. Nhà con vừa mới chia xong, nhà tổ còn lọt gió từ phía. Con phải sửa nhà tổ, chỗ cần dùng tiền còn nhiều lắm. Sửa nhà tổ quan trọng hay em trai con cưới vợ quan trọng? Tư Thần, con là cháu đích tôn nhà họ Diệp, đừng làm ông nội chứ. Bà ơi, con phải hỏi sao nổi. Dĩ nhiên là sửa nhà tổ quan trọng hơn rồi. Bà chẳng muốn đã chia nhà rồi, mà cả nhà 5 người chúng con vẫn phải sang nhà ông ngoại ăn cơm mỗi ngày chứ. Nếu không còn việc gì nữa, thì con xin phép đi trước đây. Diệp Viễn Sơn, bố xem con trai tốt mà bố dạy dỗ đi. Giờ canh nó cứng cát rồi, chẳng xem ông nội như tôi ra gì nữa. Tôi nói một câu, nó đáp lại 10 câu, đợi bố đến nói với tôi sao nổi. Giờ Quý Niên sắp cưới vợ rồi. Số tiền này bố có mượn không? Thấy không lay chuyển được cháu. Ông lập tức quay sang gây áp lực cho cậu con trai tính tình hiền lành. Nhưng Diệp Viễn Sơn giờ đã nhìn thấu mọi chuyện. Sao còn để ông ta gây áp lực được nữa? Con thấy những gì Tư Thần vừa nói rất có lý. Bấy lâu nay mọi người cứ bảo nó bắt trồn vàng là không tốt. Người mang đầy xui xẻo, sẽ ảnh hưởng đến vận khí nhà mình. Nếu đã thế, tiền nó bán ra thú kiếm được cứ để nó giữ lấy. Còn về Quý Niên, cậu ấy chỉ nhỏ hơn Tư Thần có 1 tuổi. Tư Thần tự lo được chuyện cưới vợ. Con tin Quý Niên cũng tự lo được thôi. Chưa kể lúc chia nhà, chẳng phải bảo trong tay còn nợ 200 đồng sao? Chẳng có tiền để mượn Quý Niên đâu. Bố này, giờ bố chia nhà rồi, thấy tự tin hơn hẳn, chẳng còn quan tâm đến anh em trong nhà nữa sao? Tốt lắm, tốt lắm. Thế tôi hỏi một câu, bố có định bỏ mặc sống chết của bố mẹ không? Dĩ nhiên là không rồi. Bố mẹ có chuyện gì, chỉ cần đến con chắc chắn không một lời than vãn.
Được, đã chia nhà rồi. Thì bàn luôn chuyện dưỡng lão đi. Anh cả với em trai nhà không khá giả. Tôi chẳng trông mong gì họ. Sau này hai ông bà già chúng tôi có no bữa nào không? Chỉ trông vào sự hiếu thảo của con thôi. Bố cứ nói thẳng đi. Muốn con làm thế nào? Sau này mỗi tháng cho tôi 10 đồng. Tôi cũng chẳng đòi hỏi con gạo mì gì đâu. Một năm chúng tôi kiếm chưa nổi 80 đồng. Bố vừa mở lời đã đòi 10 đồng một tháng. Cả nhà con chẳng cần ăn nữa sao? Ngày mai con sẽ lên đội sản xuất hỏi chuyện dưỡng lão. Xem cán bộ đội nói sao đã. Được thôi, Diệp Viễn Sơn, bố muốn chọc tức chết tôi đúng không? Lúc nào cũng cãi lời tôi. Giờ tôi nói gì bố cũng chẳng nghe nữa, đúng không? Ừ, đã chia nhà rồi. Thì bố đừng ở trong cái sân này nữa. Bố, lời này là bố nói đấy nhé. Đúng, tôi nói đấy, giờ bố lập tức rời khỏi nhà ông ngoại cho tôi. Được, con làm ngay đây. Lời đã nói đến lúc này, Diệp Viễn Sơn chẳng nói thêm gì nữa. Dắt Tư Thần ra khỏi phòng phía đông. Nhìn thân tài cứ thế rời khỏi tay mình. Đinh Xuân Hoa không giữ được bình tĩnh. Ông lão này, ông ép cậu hay căng quá rồi đấy. Nó mà thù ông thì làm sao đây? Nếu tôi không cho nó chút bài học, nó quên mất tôi là bố nó mất. Cứ đợi đấy. Ngày mai nó chẳng phải đi đội sản xuất hỏi chuyện dưỡng lão sao? Tôi cũng sẽ lên đội sản xuất hỏi xem. Đời nào có chuyện con không nuôi bố mẹ. Nhưng mỗi tháng đòi 10 đồng. Có phải hơi nhiều không? Nhiều gì mà nhiều, bà quên rồi sao? Thằng Tư Thần ấy, nó biết bắt trồn vàng. Năm ngoái vào thu, nó bắt đến tận qua năm mới. Được hơn 100 con đấy. Bán được khối tiền. Nhìn cái gan bé tí của bà kia, ngày mai cứ chờ xem. Cậu hai chắc chắn sẽ xuống nước với tôi. Đêm đã hơn 11 giờ. Xe kéo cuối cùng cũng chở hết đồ đến nhà tổ. Tư Thần bất đắc dĩ nhìn đống đồ trên mặt đất. Trong lòng đầy ấm ức. Đêm tân hôn đẹp đẽ của anh thế là tan tành. Ngàn tính vạn tính, cũng chẳng ngờ ông nội lại chơi chiêu quá đáng thế này. Ông nội đuổi cả nhà họ ra ngoài. Dương sưởi phòng phía tây hôm nay vừa hỏng. Tôi cũng chẳng ngủ được. Hôm nay mọi người chen chúc ở phòng phía đông tạm vậy. Đợi phòng phía tây ở được, hai con sẽ dọn sang bên đó. Dạ bố mẹ. Con còn một chuyện muốn nói. Chuyện gì thì sáng mai nói. Con định sáng mai lên phố kéo ít vải vụn về bán. Diệp Viễn Sơn nghe đến chuyện bán vải, mặt mày lập tức tối sầm lại. Tư Thần, gan con lớn thật đấy. Con bán mấy tấm da trồn bố đã lo ngay ngáy. Giờ lại định đi bán vải vụn. Lỡ bị người ta bắt được thì sao đây? Bố nghe người ở hợp tác xã nói rồi. Có người buôn phiếu vải với nông sản bị bắt. Bị phạt tù chung thân đấy. Bố ơi, con bán vải vụn thôi mà. Toàn là vải thừa từ xưởng may, chẳng làm được áo. Mấy thứ này không cần phiếu vải đâu. Cũng chẳng phải buôn bán trái phép. Thế cũng không được. Thấy Diệp Viễn Sơn kiên quyết phản đối. Tư Thần chẳng nói thêm gì nữa. Chỉ lặng lẽ lấy một xấp phiếu vải từ túi ra, đặt lên bàn. Mọi người có mặt khi thấy xấp phiếu vải này đều giật mình thon thót. Tư Thần chỉ mong họ phản ứng thế này thôi. Không thì Diệp Viễn Sơn chẳng cho anh kéo vải vụn về bán đâu. Tư Thần, con, mấy phiếu vải này lấy đâu ra thế? Con mua đấy bố ạ. Con hồ đồ rồi. Buôn bán phiếu vải là chuyện nhà mình tuyệt đối không làm. Lỡ bị bắt thì nguy to đấy. Con mau trả lại đồng phiếu vải này đi. Chuyện này nhà mình không dính vào đâu. Bố biết con vừa cưới vợ, cần tiền nhiều chỗ. Chuyện tiền bạc, bố sẽ tìm cách giúp con giải quyết. Bố nghĩ đi đâu thế? Con đâu có ý định buôn phiếu vải. Đống phiếu vải này, con mua về để may quần áo cho nhà mình đấy. Vải thì không buôn đâu. Mẹ đếm xem nào. Tổng cộng 80 thước phiếu vải đây. Đây là 100 đồng nữa. Ngày mai có phiên chợ, mẹ ra hợp tác xã mua thêm ít quần áo cho mọi người nhé. Nếu phiếu vải không đủ, mẹ cứ nói với con. Con có cách mua thêm. Con còn có cách sao, Tư Thần? Những gì bố vừa dặn con quên ngay lập tức rồi hả? Con mua để nhà mình dùng thôi, chắc chắn chẳng ai bắt con đâu. Với lại con chỉ lấy phiếu vải từ trên phố về. Mọi người chẳng quen biết nhau. Ai mà biết con là ai chứ? Bố cứ yên tâm đi. Con làm việc chưa bao giờ mạo hiểm, để mình rơi vào nguy hiểm cả. Tư Thần lớn rồi, có suy nghĩ của riêng mình. Bố cũng không cản con nữa. Nhưng con phải biết,
Mọi việc con làm không chỉ liên quan đến mình con đâu, rất có thể ảnh hưởng đến cả nhà mình, cả Nam Chi nữa. Con hiểu mà, ngày mai con sẽ kéo ít vải vụn về, ra chợ bán thử. Đến lúc đó bố mẹ cùng xem nhé. Có ai quản con không nào? Con tự biết trong lòng là được. Sau đó lại bàn chuyện dọn dẹp nhà cửa. Đến nửa đêm mọi người mới đi ngủ. Cả nhà chen chúc ở phòng phía đông. Đêm tân hôn, chẳng còn gì lãng mạn nữa. Trời vừa tờ mờ sáng, Tư Thần đã dậy tìm Diệp Đình Đông. Hôm nay phải lên phố kéo vải vụn. Đình Đông, cho anh mượn xe đạp nhà cậu một buổi sáng nhé. Chuyện nhỏ thôi mà. Hôm nay bố mẹ tớ phải lên núi. Chắc trưa cũng chưa về đâu. Cậu Dung cả ngày cũng chẳng sao. Được, khoảng 9 giờ sáng. Cậu ra chợ lớn tìm anh nhé. Tiện thể mang theo cái thước dây ở nhà nếu không dùng. Anh có việc cần dùng lắm. Được thôi.